cả nhà. Chị dỡ nắp tô ra đi, ngó xem ở trong có gì. Nước trong tô mi sao có màu không đẹp chị ơi. Chứ nên đắn đo chi nhiều, chị hãy dùng ngay mi đây. Coco mi bột rầu sải dai ngon vàng sáng, món ra nấu liền, không cần phải trụng trước đâu. Thêm tôm giá rau ngập tràn là cả làng có. Từ đấy nhà mình chuyển sang Coco mi Pro. Coco mi bột rầu dai ngon vàng sáng không cần trụng. Coco mi. Samsung giới thiệu